vàng đè đổ kiến đen, kiến đen không chịu, con kiến vàng đè đổ chết luôn. Lâu rồi không có gõ bơ thì hôm nay nó sẽ hát bài đời gõ bơ nha. Đời, đời này vui à nghe, đời là lắm à nghe. Thank you.
mà đồng tiền ăn cướp xanh em đây hay đón nhận, mà đồng tiền xương máu em hãy lấy về nuôi con. Rồi thời gian trôi có người viết thư gửi về, đọc mấy câu thơ hay dòng lẽ thấm bờ mi, biết rằng em chết đi không vì bờn xí đa, người ta xa lánh em rồi. Quỳ dưới mồ em anh đây nức nở nghẹn ngào, ngày mới yêu em anh nào có hiểu được em, cũng bởi vì chơi ken, cũng bởi đời bỗng chen, để giờ đây anh mất em rồi, cũng bởi chơi ken, cũng bởi đời bỗng không nội. À, hello mấy bạn, thì bây giờ Na sẽ hát nhạc chế, nhưng mà Na sẽ không gõ bo, anh của Na gõ, nhưng mà anh của Na ngại lên video, cho nên bây giờ anh Na sẽ đứng ở phía sau gõ và Na hát nha. Bây giờ bài này là bài phần cover đúng không ta? Vô. Buồn lắm anh ơi, em đành cắn răng chịu đựng.
thời gian sâu đi.